Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Hi guys, welcome back to Mọt Game channel. Far Cry 4 giữ nguyên được đặc trưng vốn là thế mạnh của game như thế giới game mở, giúp các game thủ mặc sức quẩy tung nóc với kho vũ khí trong tay. Cốt truyện được xây dựng chỉnh chu và chất lượng, đem đến nhiều triết lý nhân sinh, cho ta thấy lằn ranh thiện và ác mỏng manh ra sao. Công bằng là gì? Công lý là gì? Bất chấp tất cả phục vụ lý tưởng, liệu có đúng hay không? Những kẻ đang bị xem là độc tài liệu có thực sự là kẻ xấu không? Cái ta đang biết và tin tưởng liệu có phải là sự thật? Hãy cùng em gái Mọt tìm hiểu qua video sau đây nhé! Trở về quê nhà. Game mở đầu bằng những lời trăn trối trước khi chết của Ishwari, mẹ của AJ Gale, rằng muốn trở về quê hương, an nghỉ ở Las Mana. Nghe theo lời trăn trối của mẹ, AJ khăn gói đem tro cốt của người mẹ quá cố từ Mỹ trở về Kyrat, bất chấp lời cảnh báo từ đại sứ quán rằng Kyrat là một nơi có tình hình trị an bất ổn và nếu có sự cố gì thì họ sẽ không thể nào can thiệp giúp anh được. Có lẽ bản thân AJ cũng không hề hay biết rằng quyết định này đã kéo bản thân vào một trận chiến đẫm máu, đầy đau thương, hoặc cũng có thể đây vốn dĩ là định mệnh của anh, AJ Gale, đứa con bất bại. Ngồi trên xe đến Kyrat, AJ gặp một ông già tên Dapan. Ông ấy hỏi thăm và chỉ cho AJ cách dễ dàng qua biên giới bằng việc kẹp tiền bôi trơn vào trong hộ chiếu. Xe tới biên giới bị lính biên phòng chặn lại kiểm tra. Chủ xe gom hộ chiếu của mọi người xuống xe đem nộp. Nhưng thật kỳ lạ, lũ lính không những không xem, còn hất đổ hết hộ chiếu trên tay chủ xe. Có cái gì đó không ổn đang xảy ra. Những tên lính rà soát kỹ hơn ở gầm xe thì bỗng nhiên hai người ngồi cuối xe xông ra bỏ chạy. Những tên lính bắn theo thì bất ngờ bị chủ xe bắn chết từ phía sau. Một cuộc nổ súng đẫm máu diễn ra. AJ và ông già Dapan phải bò lết dưới sàn xe để tránh đạn và tìm đường thoát ra ngoài. Cuộc gặp gỡ Paganmin. Khi hai người họ vừa thoát ra ngoài thì đúng lúc có một chiếc trực thăng đáp xuống. Một người đàn ông tầm 50 tuổi hơn bước ra, ăn mặc sang trọng đẹp đẽ. Ngay khi đáp xuống, người này ôm mặt lắc đầu, tỏ vẻ thất vọng trước khung cảnh trước mắt. Ông ta hỏi viên sĩ quan đang bị thương đứng gần đấy rằng tại sao ông ấy chỉ ra lệnh dừng xe mà lại thành bắn cái xe rồi. Tên sĩ quan có vẻ sợ hãi, hắn nói hắn bị mất kiểm soát tình hình. Chưa kịp dứt lời, người đàn ông ăn mặc đẹp đẽ kia đã cầm cây bút lao vào đâm chết viên sĩ quan. Xong xuôi, ông ta mệt mỏi ngồi xuống, bực dọc thốt lên: chết tiệt thật, máu dây cả lên giày mình. AJ chứng kiến toàn bộ, trong lòng tràn ngập khiếp sợ. Bỗng nhiên ông ta nhìn AJ, khuôn mặt lộ vẻ ngạc nhiên trong tích tắc. Ông ta ra hiệu kêu AJ đứng dậy, lịch thiệp và nhẹ nhàng, khác hẳn với vẻ hung tợn lúc nãy, bởi vì ông ta nhận ra đôi mắt quen thuộc của anh. Ông ta còn xin lỗi AJ vì những gì đã xảy ra và còn chụp hình selfie cùng với anh nữa. Sau đó ông ta ra lệnh đốt bỏ chiếc xe bus, cả AJ và Dapan đều bị trùm đầu dẫn đi. Khi mở bao trùm đầu ra, trước mặt AJ là bàn tiệc sang trọng cùng với sự có mặt của người đàn ông ăn mặc chỉn chu, ông già Dapan cùng một người nữa tên là Paul. Người đàn ông đó tự giới thiệu mình là Paganmin, vua của Kyrat. Quá khứ bất ngờ. Paganmin nói rằng ông ấy nhận ra AJ vì ông từng gặp anh lúc nhỏ. Ông ta còn nói rằng ông ấy và mẹ của AJ là người yêu của nhau. Paganmin nói với giọng điệu đầy tiếc nuối, thổ lộ rằng năm đó khi biết tin Ishwari mang AJ bỏ trốn sang Mỹ, ông đã tự trách mình rất nhiều, nhưng rồi ông cũng nhận ra tất cả mọi chuyện là do bọn khủng bố. Chính chúng phải chịu trách nhiệm cho tất cả những vấn đề này. Nói dứt lời, Paganmin cắm chiếc nĩa vào lưng Dapan, giật chiếc điện thoại từ tay ông ta cho AJ xem. Hóa ra ông ấy đang nhắn tin cầu cứu và kèm theo thông tin rằng đang ở cùng với AJ Gale. Paganmin ra lệnh cho quân lính đem Dapan đi và ra lệnh cho Paul tìm hiểu xem hắn biết những gì. Sau đó ông ta kêu AJ cứ tự nhiên và ngồi đây chờ một chút, ông ấy sẽ quay lại ngay. Lo lắng không biết Dapan có ổn không, AJ không thể ngồi yên được và quyết định xem tình hình thế nào. Anh ta đi xuống tầng hầm và bắt gặp Paul đang tra tấn Dapan. Chứng kiến màn tra tấn ghê rợn, AJ hoảng sợ bỏ chạy ra ngoài cửa thì gặp một người đàn ông lạ mặt cầm súng cùng với một nhóm người đang đánh gục lính gác. Anh ta là Saban, một thành viên của Golden Path. Saban vừa nhìn thấy đã biết ngay là AJ. Anh ấy còn nói rằng biết về người cha Mohan Gale của AJ và cả nhóm kéo đến đây để cứu anh. Vì không đủ binh lực và ưu tiên hàng đầu là giải cứu AJ nên Saban đành phải để Dapan lại. Lính gác lúc này đã phát hiện ra có người đột nhập nên họ phải trốn thoát khỏi đây ngay. Saban ra hiệu cho AJ chạy theo sau mình. Anh chạy thục mạng vượt qua trận mưa bom bão đạn thì tới nơi có thành viên của Golden Path ngồi trên xe chờ sẵn. Xe chạy tới lưng núi thì bị quân truy đuổi bắn lật và rơi xuống núi. Khi tỉnh lại thì AJ thấy người lái xe đã chết, còn Saban đang gọi bộ đàm tìm mình. Anh ta chỉ dẫn AJ tới tháp chuông sẽ có người của Golden Path đón sẵn. Nhặt con dao và cầm bộ đàm từ người lái xe đã chết, AJ mạnh mẽ băng qua lũ lính tuần tra và tiếp cận được ngọn tháp.
Đúng lúc này, Pagan Min gọi điện tới. Ông ta tỏ ra tiếc nuối vì AJ bỏ đi và còn cho rằng món óc khỉ là nguyên nhân và cố ý để AJ biết người đầu bếp đã bị xử tử. Sau khi đến được tháp chuông, AJ thấy nhóm Saban đang chiến đấu quyết liệt với lính hoàng gia. Cuộc chiến đang ở thế giằng co căng thẳng thì bất ngờ núi tuyết sạt lở nhấn chìm tháp chuông cùng với AJ. Sau khi tỉnh lại, AJ moi đống đổ nát bò ra ngoài đúng lúc Saban đến giúp. Anh ta còn trêu đùa, nói anh là một kẻ khó giết. Gia nhập Golden Path, Saban đưa AJ về căn cứ của Golden Path, ngôi làng Banapur. Ở đây anh gặp Amita, một thủ lĩnh cấp cao khác của Golden Path. Trái ngược với vẻ điềm đạm và có phần quan tâm tới AJ, Amita xem cái họ Gale không ra ký lô nào cả. Thậm chí cô nàng còn có vẻ khó chịu vì Saban đã bỏ rơi Dapan vì AJ. Mặc dù thái độ của Amita không tốt, nhưng AJ không hề để bụng. Anh chỉ quan tâm đến việc tìm kiếm Last Mana. Nhưng Saban không biết Last Mana là gì cả. Anh ta cho rằng đó là một ngôi đền, mà nếu thế thì cũng phải ở phía Bắc, nơi đó thuộc quyền quản lý của hoàng gia. Điều đó có nghĩa là nếu AJ muốn tới đó thì phải giúp Golden Path đánh bại Pagan Min và chiếm lãnh thổ phía Bắc. Từ giã Saban, AJ gặp lại Lamita. Lúc này cô ấy mới xin lỗi anh về thái độ không phải lúc gặp mặt. Amita nói rằng do tình hình cuộc chiến căng thẳng khiến cô ấy bị áp lực mới trở nên cộc cằn như vậy. Cô ta còn giới thiệu Brada với AJ. Đây là một cô gái trẻ khoảng 14 tuổi, được xem là ứng cử viên sẽ trở thành Tarun Matara kế tiếp. Sau khi rời khỏi Amita, AJ gặp lại Saban và được nhờ giúp trèo lên các tháp chuông để vô hiệu hóa các thiết bị phát sóng của Pagan Min đặt trên đỉnh tháp nhằm giúp cho Golden Path mở rộng vùng kiểm soát. Mỗi khi chiếm được một khu vực, Pagan Min cho lắp các thiết bị này để phát loa tuyên truyền và làm trạm liên lạc cho quân đội hoạt động trong vùng. Sau khi vô hiệu hóa thành công tháp đầu tiên, Saban giới thiệu AJ đến gặp Longinus, một tay buôn vũ khí cung cấp tiếp liệu và súng đạn cho Golden Path. Longinus tự giới thiệu mình là một mục sư, luôn trích dẫn kinh thánh và hé lộ xuất thân của mình từ vùng chiến sự của Far Cry 2 trước đây. Đúng lúc này, Saban gọi điện đến thông báo quân hoàng gia tấn công ngôi làng. AJ nghe tin xong lập tức quay về cứu viện. Một cuộc chiến ác liệt diễn ra nhưng cuối cùng phe Golden Path cũng giành chiến thắng. Lúc này AJ hay tin Brada bị kẹt vào một ngôi nhà đang cháy. Anh bất chấp nguy hiểm xông vào cứu cô bé già. Tuy đã đẩy lùi được quân địch, nhưng Golden Path đã có một số người bị bắt đi. Saban nhờ AJ đi giải cứu tù binh, mặt khác Amita cũng nhờ AJ đi chiếm một tiền đồn của phe lính hoàng gia để làm suy yếu chúng. Sau khi AJ hoàn thành hai yêu cầu này, thì Amita đã thuyết phục anh ở lại chiến đấu cho Golden Path, cũng như hoàn thành tâm nguyện của bố mẹ AJ là hai người đã sáng lập ra Golden Path, và anh đã đồng ý. Giải phóng lãnh địa phương Nam. Phương Nam là lãnh địa thuộc quyền cai quản của hai lãnh chúa dưới quyền Pagan Min là Nor và Ponderblur. Để làm suy yếu lực lượng hoàng gia, AJ phải tiêu diệt hai tên này, có như vậy mới giúp cho Golden Path giành lại quyền kiểm soát phía nam Kyrat. Lúc này đây, Golden Path đang rơi vào hỗn loạn do sự mâu thuẫn trong tầm nhìn giữa Saban và Amita. Hai người họ đang tranh cãi kịch liệt về cách triển khai cho chiến dịch sắp tới. Saban yêu cầu phải cho quân đi giải cứu 9 người của Golden Path đang bị lính hoàng gia bắt giữ, trong khi Amita yêu cầu ưu tiên quân đi tấn công cướp lấy một tài liệu cực kỳ quan trọng từ lính hoàng gia. Xét về cấp bậc thì Saban và Amita ngang nhau, nên không còn ai ở trên cao hơn phân xử giữa hai người họ. Hai người họ là hai thái cực đối nghịch nhau mà các bạn sau này sẽ thấy rất rõ ràng. Saban mang dáng dấp của một người Anh trái đời, ân cần nhưng lại bảo thủ, mong muốn giữ gìn truyền thống văn hóa. Với tâm niệm rằng những thứ hiện đại đang phá hủy và làm mất đi nét cổ điển vốn có, anh ta khước từ mọi sự hiện đại hóa. Trái ngược với Saban, Amita xuất hiện với thái độ nóng nảy, lần đầu gặp mặt đã lớn tiếng nói rằng không cần AJ giúp, nhưng lại là một cô gái hiện đại, với lối quan điểm tiến bộ, mong muốn cải cách đất nước. Cô ta có lối suy nghĩ nhuốm màu thực dụng, bất chấp thủ đoạn để đạt được mục đích. Lúc này AJ ở thế bị động, phải chọn theo phe ai, làm theo nhiệm vụ của ai nhiều hơn thì những quyết định này sẽ ảnh hưởng đến câu chuyện của Far Cry 4. Dù chọn theo phe ai thì AJ cũng sẽ gặp lại Badra ở khu vực làm tang lễ truyền thống. Lúc này do cô bé đã được AJ cứu nên đã mở lòng hơn với anh. Badra còn tiết lộ cha anh không phải hy sinh trên chiến trường mà bị ám sát. Sau đó cô bé chỉ vị trí nhà Gale, nơi bố mẹ AJ từng sống khi còn là vợ chồng để anh đến tìm hiểu thêm. Tại đây, AJ gặp Yogi và Reggie đang phê pha hút cần. Sau một lúc trò chuyện, AJ bị hai tên kia trích cho một mũi thuốc mề và bất tỉnh. Anh bị giao nộp cho Noor, chính là một trong hai lãnh chúa cai quản vùng lãnh địa phía Nam. Lúc này Noor tiết lộ rằng bà ta không phải tay chân của Pagan Min, do gia đình Noor bị bắt giữ, bà buộc phải nghe lời hắn. Noor cầu xin AJ giúp bà hai điều, một là tiêu diệt Paul, hai là tìm tung tích gia đình của bà ấy. Rời khỏi chỗ của Noor, AJ quay về với ngôi nhà, hỏi tội hai tên nghiện dám bán đứng mình. Chúng tỏ ra sợ hãi và hợp tác với anh. Lúc này AJ thấy trên tường có những khung tranh trống đặt ở vị trí trang trọng. Yogi và Reggie cho biết đó là vị trí của bức Thangka, một bức tranh kiểu cổ của Kyrat, kể về chiến binh huyền thoại Kalinak đang trên đường chinh phục Shangri-La huyền bí.
Chính vì độ quý hiếm cả về vật chất và tâm linh của nó, Mohan không muốn nó rơi vào tay Pagan Min nên sai người cắt bức Thangka thành 5 mảnh rồi giấu nó ở 5 vị trí khác nhau khắp Kyrat. AJ gặp lại Saban tại một tu viện và được anh ấy kể về truyền thống dân tộc của Kyrat cũng như bày tỏ sự ngưỡng mộ dành cho Mohan, bố của AJ như thế nào. Chính vì thế mà Saban đã lớn lên mang trong mình tư tưởng suy nghĩ trọng truyền thống như bậc tiền bối của mình. Sau khi hành lễ thắp hương, AJ bất ngờ nhận được thông báo từ Saban là quân hoàng gia tập kích tu viện. Anh cùng với các chiến binh Golden Path phải tử thủ nơi này, không cho quân địch tràn vào. Khi đã bảo vệ thành công tu viện, AJ được lệnh đến gặp Longinus để yêu cầu một đợt hàng vũ khí mới. Đổi lại, ông ta yêu cầu AJ làm một nhiệm vụ cướp lại kim cương từ tay quân hoàng gia cho ông ấy. Khi trở về, AJ lại đối mặt với một cuộc xung đột mới giữa Saban và Amita. Lần này, Polar Plur đang vận hành một cánh đồng thuốc viện trên khu vực quản lý của hắn. Saban gọi đó là ma túy, là thuốc độc cần phải bị phá hủy, trong khi Amita lại yêu cầu AJ chỉ tiêu diệt hết lính gác, giữ lại nguyên vẹn cánh đồng anh túc, để phe Golden Path có thể sản xuất thuốc viện bán lấy tiền mua vũ khí. Dù chọn ai thì AJ cuối cùng cũng đánh hạ được khu trồng trọt và trao quyền quản lý lại cho Golden Path. Ít lâu sau, Noah bất ngờ liên lạc, hẹn gặp và cho biết Polar Plur đang chuẩn bị tổ chức tiệc chia tay để nghỉ phép trở về với gia đình một thời gian. Đây sẽ là cơ hội rất tốt để tiêu diệt Paul, nếu để hắn rời đi sẽ phải chờ rất lâu mới quay lại đây. Noah cung cấp vị trí một ngôi làng mà Paul hay cho xe đến chở hàng hóa cũng như tù binh cần tra tấn về pháo đài của hắn. AJ có thể lẻn vào xe tải để đột nhập vào căn cứ địa của Paul. Sau khi liên lạc được với Golden Path, anh đã yêu cầu phải bắt sống Paul mang về lấy tin tức. Vào được pháo đài theo kế hoạch, AJ bí mật đột nhập vào văn phòng của hắn. Anh ngồi lên ghế, chùm túi vải lên đầu giả làm một tù nhân bị tra khảo. Lúc này Paul bước vào, đang nghe điện thoại của con gái và thể hiện là một người cha tốt khi hứa sẽ tặng quà cho con bé. Sau khi cúp máy, AJ tấn công bất ngờ đánh gục Paul. Sau đó anh vác hắn lẻn ra khỏi pháo đài, tống vào cốp xe và lái đi. Paul tỉnh dậy trong cốp xe và phá lên cười khi AJ nói rằng Noah gửi lời chào. Hắn cười nhạo Noah ngây thơ, vốn dĩ gia đình của bà ta đã bị thủ tiêu lâu rồi. AJ lái xe đến điểm hẹn và giao Paul cho Golden Path. Bỗng điện thoại của hắn reo lên. Paul van xin được nghe điện thoại vì đó là con gái hắn gọi. Con bé đang chờ Paul trở về. Mặc cho sự van xin thống thiết đó, hắn vẫn bị lôi vào phòng hỏi cung. AJ đã chứng kiến hết mọi chuyện và anh vẫn phải tiếp tục con đường của mình. Quay lại khu trồng thuốc viện, Saban và Amita lại có thêm bất đồng mới. Tin tình báo cho biết lính hoàng gia đã lập một phòng thí nghiệm chế ma túy trong một lò gạch. Saban thì muốn AJ đến đó đặt thuốc nổ phá sập lò gạch và giết chết tất cả những kẻ dính đến sản xuất ma túy. Còn Amita lại yêu cầu giết tất cả lính gác nhưng giữ lại những kẻ điều chế ma túy để sử dụng về sau. Hoàn thành vụ lò gạch, ảnh hưởng của Golden Path đã rất lớn và phe địch suy yếu trầm trọng. Đây chính là lúc để giải quyết nốt Noah, lãnh chúa còn lại của phía Nam. AJ nói với Golden Path anh ta có ơn cứu mạng của bà ta nên sẽ tự xử lý việc này. AJ đột nhập vào đấu trường Sanat Arena của Noah và tiếp cận bà ta từ phía sau trên bệ của đấu trường. Lúc này, AJ được chọn giữa bắn lén từ phía sau hoặc đến chào trực diện. Sau màn chào hỏi bằng cách vỗ vai, AJ nói cho bà biết những gì Paul đã nói trong cốp xe. Noah vô cùng đau khổ khi biết tin. Bà dùng dao cắt tay mình và thả người rơi xuống sân đấu trường. Bầy thú dữ bên dưới xé xác bà ta ngay lập tức. Kẻ lừa đảo và Yumalau. Sau khi cả hai lãnh chúa đều chết, lúc này quân hoàng gia đã như rắn mất đầu, chỉ còn lại là một đống rời rạc. Golden Path không gặp khó khăn gì trong việc giành quyền kiểm soát lãnh địa phía Nam. AJ bất ngờ nhận được điện thoại của một người tự xưng là Willis Hunley, yêu cầu giúp đỡ ông ta hạ cánh xuống sân bay bằng cách bắn yểm trợ từ xa. Đổi lại sẽ là thông tin về quá khứ của bố mẹ AJ mà ông ta đang có. AJ đột nhập vào sân bay, lẻn qua các lớp canh gác và trèo lên đài quan sát, sẵn sàng yểm trợ bắn tỉa. Willis dặn trước rằng chỉ bắn khi ông ấy ra hiệu. Máy bay đáp xuống, hai bên đang trao đổi gì đó với nhau, nhưng có vẻ như cuộc trao đổi này không mấy suôn sẻ. Ông ta ra hiệu và AJ tiêu diệt toàn bộ lính hoàng gia trong sân bay. Khói bụi lắng xuống, Willis giáp mặt AJ, tự nhận rằng mình làm việc cho CIA. Ông ấy có tất cả hồ sơ của Mohangel và Iswari. Một trong số tập tài liệu đó đang nằm trên một chiếc máy bay sắp cất cánh. AJ đuổi theo chiếc máy bay được Willis chỉ điểm, tiếp cận máy bay từ trên không, sau đó cướp tập tài liệu và để lại một quả lựu đạn trước khi nhảy dù xuống đất. Khi lấy được tập tài liệu, AJ vô cùng tức giận khi thấy nó bị bôi đen hầu hết các chỗ. Willis lúc này mới nói rằng ông ấy cần AJ giúp đỡ một số việc, đổi lại ông ta sẽ nhả ra một ít thông tin. Theo đó, Willis quen Mohan từ khi ông ta còn làm việc với Pagan Min chống lại phe nổi dậy. Iswari được cài vào hoàng cung để theo dõi Pagan Min và sau đó Mohan bị vợ giết chết trong khi đang cãi nhau về việc bà ta muốn vứt bỏ hết mọi thứ để ra đi. Sau khi giúp Willis ám sát các chỉ huy lính hoàng gia dưới quyền Yumalau, gã CIA lộ diện là kẻ lừa đảo. Toàn bộ những người AJ giết đều là các nguồn tin của CIA đã cài vào, gã chỉ lừa AJ mà thôi. Hắn đẩy AJ rơi khỏi máy bay và anh bị lính hoàng gia bắt giữ. AJ tỉnh lại trong nhà giam với giọng nói quen thuộc của Pagan Min. Khi cái chùm đầu được mở ra thì anh thấy có cả Yumalau ngồi phía sau Pagan Min nữa.
Ông ta trách AJ về những tổn thất mà anh gây ra, kể cả việc bắt cóc Paul. Nhưng thật kỳ lạ, cuộc nói chuyện giữa Pagan Min và Yuma Law lại khiến ta có cảm giác rằng ông ta muốn cứu AJ nhưng lại bị quyền lực của Yuma tạo sức ép. Pagan Min đành để AJ tại nhà tù Durges kèm theo điều kiện là anh phải còn sống và nguyên vẹn thân thể, không sứt mẻ gì. Sau khi Pagan Min rời đi, Yuma bắt đầu công việc của mình và một liều thuốc được tiêm vào AJ. AJ ngất đi và tỉnh lại trong trạng thái nửa tỉnh nửa mê và tìm cách trốn khỏi nhà tù. Trong lúc đi, anh phát hiện nơi này có mặt bọn quỷ Rakshasa trong thế giới Shangri-La. Dưới chân tù là một ngôi làng nhỏ bị lính hoàng gia chiếm đóng và dân làng bị bắt làm công việc khổ sai. AJ lẻn qua đợt lính tuần tra và đột nhập vào kho lấy lại các loại vũ khí trước khi trèo tường thoát khỏi làng. Tuy đã trốn thoát, nhưng giữa núi tuyết mênh mông không có phương hướng lẫn áo ấm, anh ngất đi trong cơn gió tuyết. AJ tỉnh lại thấy mình đang ở nhà, trước mặt là thủ lĩnh Golden Path mà anh ủng hộ, Amita hoặc Saban. Người này cho biết tìm được anh giữa núi tuyết suýt chút nữa thì thành cây kem. Sau khi chiếm lại tất cả các tiền đồn còn lại ở khu phía nam, AJ gặp Amita ở Sanat Arena và được cô cho biết đã đến lúc đánh chiếm Kingsbridge. Đây là cây cầu huyết mạch nối liền hai khu vực Nam và Bắc Kyrat. Chỉ khi chiếm được cây cầu này thì quân Golden Path mới có thể bước vào lãnh địa phía Bắc. Một cuộc chiến ác liệt diễn ra, nhưng cuối cùng AJ cũng đã đánh chiếm thành công cây cầu. Nhiệm vụ tiếp theo đưa anh đến làng Utkarsh ở phía Bắc để liên lạc với những người ủng hộ Golden Path ở đây. Khi đang ẩn náu dưới hầm nhà và gặp các chiến binh Golden Path được nuôi giấu tại đây, AJ nghe bên trên cất lên giọng nói quen thuộc. Pagan Min bất ngờ đến thăm gia đình chủ nhà. Ông ta trấn an chủ nhà về sự bành trướng của Golden Path và hứa sẽ cho người bảo vệ họ. Ngay khi Pagan Min rời đi, lính của hắn đã giết hết gia đình chủ nhà. AJ ngay lập tức đuổi theo chiếc xe chở Pagan Min và bắn nổ tung, nhưng hắn đã thoát được khỏi chiếc xe và bỏ chạy. AJ đuổi theo và kết thúc nhanh chóng. Tưởng rằng đến đây đã có thể chấm dứt mọi chuyện, nhưng nào ngờ AJ nhận được điện thoại từ Pagan Min mắng anh là giết chết một kẻ thế thần hoàn hảo nhất mà ông ta có. Saban và Amita gọi điện hẹn gặp AJ. Anh đến điểm hẹn thì thấy hai thủ lĩnh và các chiến binh Golden Path đang theo dõi Pagan Min phát biểu trên TV. Hắn ca ngợi công trạng của Yuma Law trong việc chống lại quân khủng bố Golden Path, đồng thời hé lộ vị trí của tên này là ở Kieo Svagia Mine. AJ lập tức đến địa điểm trên để ám sát Yuma trước khi cô ta đi nơi khác. Khi xâm nhập được vào trong khu mỏ, AJ bị Yuma thổi một loại khí bột bí ẩn làm anh bị rơi vào ảo giác. Trong cơn mơ màng, anh nghe Yuma mắng Pagan Min là kẻ đã bán đứng cô. Còn nói rằng trước đây Pagan Min là một thủ lĩnh tài hoa và cứng rắn, nhưng kể từ khi gặp mẹ của AJ, ông ta đã trở nên yếu đuối và già nua. Lúc này, AJ rơi vào ảo giác với khu rừng đen và dòng suối máu. Anh thấy người thủ lĩnh mà anh đang ủng hộ hiện tại đang làm những việc độc ác. Với Saban thì đó là hình ảnh anh ta thanh trừng hết những chiến binh ủng hộ Amita, như một nghi lễ máu dâng lên cho Badra, sau này sẽ trở thành Tarun Matara và ngầm khẳng định là sẽ cưới cô bé ấy. Với Amita thì đó là hình ảnh cô đến từng gia đình bắt tất cả trẻ em đi lính, trồng cần sa bán lấy tiền để củng cố nền hòa bình mai sau. Cuối cùng, AJ đối mặt với Yuma Law trong thế giới ảo giác và cô ta biến thành Kalinak. Sau nhiều đợt chiến đấu, cuối cùng AJ cũng tiêu diệt được Kalinak và thoát khỏi thế giới ảo giác. Anh ta tỉnh lại với thi thể của Yuma nằm trên mặt đất. AJ rời khỏi khu mỏ và đi tìm Badra. Nhiệm vụ tiếp theo liên quan đến số phận của cô bé này. Golden Path nhắm đến đền Jalendu, một ngôi đền lớn nằm giữa một hòn đảo biệt lập trên hồ nước. Đây cũng là nơi diễn ra nghi thức tấn phòng Tarun Matara theo truyền thống của Kyrat. Saban muốn chiếm lại ngôi đền một cách nguyên vẹn vì nó là biểu tượng tín ngưỡng truyền thống của Kyrat. Còn Amita muốn phá sập ngôi đền và kết thúc vĩnh viễn phong tục Tarun Matara, giải phóng cho Badra và tất cả các bé gái sau này để họ không phải mang trọng trách mang tính trọng nam khinh nữ này. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ ở Jalendu và bảo vệ ngôi làng Utkarsh khỏi các đợt tấn công cũng như pháo kích của lính hoàng gia, nhiệm vụ cuối cùng quyết định người lãnh đạo Golden Path diễn ra. Người thủ lĩnh mà AJ đang ủng hộ liên lạc và phái AJ đi giết kẻ đối nghịch với mình. Saban sẽ giết Amita và ngược lại. AJ được lựa chọn giết thật hoặc tha mạng để người đó trốn sang nước ngoài sống lưu vong vĩnh viễn. Sau khi không còn chia rẽ trong quyền chỉ huy, người thủ lĩnh còn lại của Golden Path thống nhất lực lượng và cùng với AJ tấn công hoàng cung lật đổ Pagan Min. Quân Golden Path chiến đấu và cầm chân quân hàng gia ở chân núi, cho AJ lái xe một mình lên cung điện ở phía trên. Sau khi bước vào phòng ăn, Pagan Min chờ sẵn ở bàn ăn và cho AJ hai lựa chọn: bắn ông ta ngay tại bàn hoặc cùng ông ấy đưa Iswari về với Lakshmana. Nếu AJ không bắn, Pagan Min dẫn anh ra phía sau vào một phòng thờ nho nhỏ biệt lập. Nơi đây trưng bày di ảnh của Lakshmana, đứa em gái cùng mẹ khác cha với AJ, và anh có thể để lại hũ tro cốt của mẹ tại đây, chính thức hoàn thành di nguyện của mẹ. Và lúc này đây, trông Pagan Min thật tội nghiệp khi ông ấy thẫn thờ nói: ngày xưa bước vào đó, ta vẫn còn là một người tỉnh táo, và khi bước ra, thành ra thế này đây. Vì nỗi hận mất người thương, hắn trở nên tàn nhẫn, độc ác. Ông ta vốn dĩ chẳng màng bất cứ gì từ lâu rồi. Sau khi AJ bước trở ra, Pagan Min đã đứng sẵn trên chiếc trực thăng.
Ông ta nói rằng mỗi lựa chọn đều mang theo hậu quả của nó. Ông sẽ trao lại Kyrat cho AJ, còn ông sẽ giữ lại chiếc trực thăng và bay ra nước ngoài. Câu chuyện Far Cry 4 cơ bản kết thúc tại đây. Những kết thúc khác của câu chuyện Far Cry 4. Ngoài kết thúc có vẻ có hậu nhất như trên, câu chuyện Far Cry 4 còn có những kết thúc khác tùy theo lựa chọn của AJ trong cuộc chiến này, giống như lời nói cuối cùng của Pagan Min. Với hai thủ lĩnh chúng ta sẽ có kết thúc riêng, tùy theo AJ ủng hộ ai. Sau khi đi khỏi Hoàng Cung, anh có thể đến vị trí tương ứng để xem kết cục của người mà mình ủng hộ. Nếu Saban là người được ủng hộ, thì AJ quay lại đền Jalendu và chứng kiến chính xác những gì anh thấy trong cơn ảo giác khi đấu với Yuma. Badra được tấn phòng Tarun Matara và ngồi trên bệ cao chứng kiến Saban cho người hành quyết tất cả những ai theo Amita. Y cho rằng những kẻ không tin vào thánh thần, phản lại giá trị cổ truyền của Kyrat phải bị rửa bằng máu. Đối với Amita, AJ đến thị trấn Tia Tha và chứng kiến Amita cho lính đến từng nhà lục soát bắt tất cả trẻ em đi lính, mặc cho bố mẹ chúng lại lục van xin. Cô cho rằng những đứa trẻ và gia đình chúng phải hy sinh vì tương lai của Kyrat. Bọn trẻ phải làm việc trên cánh đồng thuốc viện và chúng cũng phải làm lính cho Golden Path để đảm bảo đất nước vững mạnh sau chiến tranh. Khi hỏi về Badra, Amita nói cô bé đã đi đến một nơi xa thật xa và sẽ không bao giờ quay trở lại nữa. Điều này gợi lên nghi vấn cô bé đã bị Amita giết để thủ tiêu nguy cơ có người muốn dùng Tarun Matara để tiếp tục gây chiến. Các kết thúc với Pagan Min. Nếu AJ bắn chết Pagan Min ngay trên bàn ăn, game sẽ kết thúc ngay lập tức và nó boring đúng như lời Pagan Min cảnh báo. AJ sẽ quay về báo với Golden Path là Pagan Min đã chết, nhưng anh không thể nào tìm được Last Mana. Game kết thúc với một AJ không bao giờ làm được di nguyện của mẹ. Kết thúc này được cho là bad ending của game. Nếu AJ dùng rocket bắn rơi trực thăng của Pagan Min khi nó vừa rời đi, game sẽ kết thúc với thông báo The King is dead và xác Pagan Min cùng chiếc trực thăng có thể tìm thấy ở khu vực phía dưới cung điện. Câu chuyện Far Cry 4 có một kết thúc bí mật. Quay trở lại phần đầu game, đoạn mà Pagan Min kêu AJ chờ một chút trong lúc ở bàn ăn. Nếu AJ chịu ngoan ngoãn nghe lời Pagan Min, chờ hắn quay lại thì lúc này khi ông ta quay lại sẽ dẫn AJ lên trực thăng và bay đến cung điện nơi có phòng thờ của Last Mana. Game sẽ kết thúc mà không phải đánh nhau hầm hà bà làng rắc rối như vậy. Tất cả chỉ tại AJ không nghe lời. Đây là một kết thúc ẩn được nhà sản xuất giấu trong game. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Mọt Game. Các bạn đừng quên like để ủng hộ bọn mình và bấm theo dõi để nhận được những thông báo khi bọn mình upload những video tiếp theo nhé. Một lượt theo dõi của các bạn sẽ giúp bọn mình có thêm kinh phí làm tiếp các video để đem đến những thông tin bổ ích dành cho game thủ đó. Ngoài ra, nếu các bạn muốn trao đổi về game hoặc có những yêu cầu nào cho những video tiếp theo, các bạn có thể like fanpage Mọt Game và tham gia group gia đình nhà Mọt Game của bọn mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.